Chào mừng quý vị đến với chương trình của công ty máy chế biến gỗ Thượng Nguyên. Đây giới thiệu đến quý vị, đây là một cái mẫu bàn. Chúng ta gồm có 4 chân bàn và chúng ta có những cái kê góc như thế này. Dùng những cái này để chúng ta kết nối khung sườn và khung để mà chúng ta ra được một cái tủ hộc kéo. Hôm nay là tôi giới thiệu đến các anh chị một cái loại máy. Cái máy khoan gối chân ghế FH303 ABS đến từ Malaysia. Cái máy này thì chúng ta có một cái hệ thống đè phôi rất là dễ dàng cân chỉnh. Dày phôi, mỏng phôi chúng ta sẽ cân chỉnh cái phần này. Lập trình bằng hệ thống điện được điều khiển qua PLC. Cân chỉnh trên măng cá, phía trong nó có một cái vít me. Cân chỉnh nó rất là chuẩn. Rồi, quý vị xem. Ra phôi rất là đạt. Và cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình của công ty máy chế biến gỗ Thượng Nguyên. Hẹn gặp lại quý vị video sau. Cảm ơn quý vị.